Của anh xịn hơn đây này. Của em xịn hơn đây này. Của anh á, mua cái này á, nó còn bắn được cơ. Của em cũng bán được. Nhưng mà của anh xịn hơn. Của em to. Hai anh em nhà cậu cãi nhau cái gì thế? À, tại trai rồi. Tớ với em Cam đang cãi nhau xem là con khủng long của ai xịn hơn đấy. Bố mẹ tớ mua cho tớ một cái con khủng long, xong cũng mua cho em Cam một con khủng long. Nhưng mà em Cam cứ cãi là của em đấy xịn hơn. Đúng rồi, của em to hơn mà. Của anh em là đâu đấy? Đâu, mang ra đây. Tớ làm trọng tài, tớ chấm điểm cho. Tớ đây. Của em ơi. Em phải để ra đây thì chị Trang chị mới nhìn thấy chứ. Đây, cậu nhìn xem con nào xịn hơn. Hai cái con này à? Nhìn ở trong hộp này thì cũng không biết được con nào xịn hơn. Phải mở ra thì mới biết được. Hay bây giờ mở ra làm một cuộc thi đấu khủng long không? Hay cho thế nào? Thì thi xem con nào chạy nhanh hơn này, con nào khỏe hơn này, rồi con nào bắn xa hơn. Mở cuộc thi này hợp lý đấy. Nếu như mà con nào chiến thắng thì chắc chắn con đấy là khỏe hơn, mạnh hơn rồi. Bây giờ em bắt con của em trước. Đâu em Cam bỏ ra xem nào. Có cần chị hỗ trợ không? Khiếp, mở mãi mà mãi không lấy được con khủng long ra. À, con này hình như kẹt rồi. Kẹt à? Đây này. Cái này nó cao quá, cái súng của nó cao quá bị kẹt rồi. Đây, con cả cái gì bên trong đấy đây? Đây là bộ cung tên. Bộ cung tên á. Hóa ra là có 3 cái cung tên. Con này chạy bằng pin cậu ơi. Còn pin không em Cam? Ấy chà, đây rồi. Được rồi, bây giờ để tớ lắp cái pin của con này vào nhá. Sao nó bật đấy. Ui, con này chạy nhanh gớm nhỉ. Được đấy. Cái cung tên này lắp vào đâu hả Cam? Đâu, em lắp vào đi xem nào. Hóa ra đút vào đấy à? Đút vào đây. Thế xong dùng cái này để bắn đúng không? Được đấy. Bây giờ đến lượt tớ bóc cái khủng long này của tớ. Khủng long này của tớ cũng là khủng long robot đấy. Để xem nào, chỗ nào đây rồi. Wow. Hình như hai con khủng long này cũng là khủng long ăn cỏ à? Giống nhau à? Con khủng long của em Cam cũng có cái lớp sừng này. Con của tớ cũng có này. Nhưng mà tôi nhìn thấy con khủng long của cậu bé hơn con khủng long của em Cam rồi. Bé hơn nhưng mà nó khỏe hơn thì sao? Thì nó vẫn xịn hơn. Bây giờ nói chung là cứ vào cuộc thi đã. Con của tớ cũng bắn được đây này. Con khủng long của anh màu xanh, còn của em là màu cam nhá. Màu cam như kiểu tên Cam ấy. Còn màu Hai xanh con khủng long này giống cái áo của anh. đều là cùng loài với nhau các bạn ơi. Cái mỏ nhọn như con chim và có hai cái kiếng ở đằng sau này. Nhưng mà của em Cam nó có 3 sừng, của tớ có 1 sừng. Của anh đều hơn mà. Không phải đều mà hai loài nó hơi khác nhau một tí. Bây giờ là bắt đầu thi xem con nào chạy nhanh hơn. Ok. Bây giờ tớ sẽ vẽ hai cái đường ở đây nhá. Đây là vạch xuất phát này. Một vạch xuất phát. Còn đây là vạch đích nhá. Thi xem con nào chạy nhanh nhất. Nào, bây giờ chuẩn bị chưa? Hai con khủng long đứng ở trên vạch rồi. Đến 1, 2, 3 thì bật lên cho cả hai con nó chạy nhá. 3, 2, 1, go! Ui, con khủng long của em Cam Nó chạy nhanh chưa này? Oh man, khủng long của bạn nhí. Chạy nhanh lên nào. Vẫn đứng Chạy ở vạch đi. xuất phát thế? Đâu, nó vẫn đang đi đây mà. Chạy đi nào. Chạy đi khủng long ơi. Sao chạy chậm thế? Con khủng long của em Cam nó chạy được một vòng rồi kia kìa. Trong khi đó khủng long của bạn nhím thì vẫn mãi ở vạch xuất phát. Khủng long của em chiến thắng rồi. Đây. Khủng long rồi. Hình như con khủng long này nó đang ra rủ con khủng long của bạn nhím chạy đi đấy. Phần thi đầu tiên, khủng long của em Cam là người chiến thắng. Phần thi tiếp theo là phần thi gì? Thi tiếp theo. Thế thì thi cung tên đi, xem con nào bắn xa hơn. Thi sợ gì? Thế thì phần thi tiếp theo thì cung tên đi. Đúng rồi, trên lưng của hai con này đều có cái mũi tên. Bây giờ chúng mình sẽ tổ chức một cuộc thi xem ai bắn tên xa nhất. Nào bây giờ đặt hai con cùng với nhau. Sau đó mình sẽ đếm 1, 2, 3 thì cả hai cùng ấn cái này xem là cái nào bắn được ra xa nhất nhá.
Nào, Cam sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, bắn. Của ai xa hơn? Của em Cam xa nhất. Này mũi tên này, mũi tên to là của khủng long to, còn mũi tên nhỏ là của khủng long nhỏ. Vậy thì con khủng long của em Cam bắn mũi tên xa nhất. Đây em bảo mà. Khủng long của em là vui. Đúng là cái đầu cổ ấy chứ. Khủng long này tì thế kia. Làm sao thấy xuất ma đầu ắt. Bé thì bé chứ, sợ gì mà không thi. Bây giờ cho hai con hút nhau, xem con nào bị đẩy về phía sau thì con đấy thua, ok không? Được rồi, bây giờ đến 1, 2, 3 thì bật máy cả hai con lên nhá. Nào, bật máy lên. Nào. Thôi Cam đứng, Cam để tự lấy thôi. Hút đi. Hút đi khủng long ơi, hút đi, hút đi. Hình như các bạn ấy không muốn tham gia trò chơi này. Hút đi nào, hút đi khủng long ơi. Ôi, con khủng long của bạn Nhím yếu quá. Nhím ơi, con khủng long của cậu toàn bị hút xoay ngược lại thôi. Đúng thật, cái con này nó to thật đấy, nó khỏe. Đã thế nó còn chạy nhanh nữa. Con của cậu vừa bé vừa yếu lại còn chạy chậm. Em Cam mua con khủng long này bao nhiêu tiền đây? 100.000 thôi. Con của tớ cũng mua 100.000 mà, thế sao nó lại yếu hơn nhỉ? Để em dẫn đi mua cho. Chứ ăn gà lắm. Đúng rồi đấy, lần sau đi mua cái gì cậu nhớ đến rủ em Cam, em ấy chỉ chỗ cho mà mua. Vừa rẻ lại vừa đẹp.